vàng chụp hình ghê, giống showbiz quá vậy. Đấy. Xuống rồi anh xuống. Từ từ. Cho mấy người đi qua trước đi. Núi lợ.
to cái đó. Đứa này có thể là mình nhóc được nổi rồi. Lòi kèn luôn. Chưa gửi có xe máy nó đào xuống rồi không thôi. Đây một tô hủ tiếu mực. Con mực ở đây nó bự nè, nó nguyên con. Được mấy con vậy? Được 2. Đấy. Quay lại, nãy quay bị lỗi. Nguyên con mực luôn, hủ tiếu mực bự vải. Ăn được luôn. Quất luôn. Cụm dây đó không nữa. Thấy chết liền.